Đội trưởng của chúng ta đã thắng đội trưởng của Germany trong màn tranh tài đầu tiên này. Chuyên bộ môn đã 36 tuổi sang dây kinh nghiệm. Đoán thành công ở lượt số đầu tiên là cực kỳ quan trọng. Có lên nào. Bắt được hắn là Lâm ơi. Lâm trời. Lâm ta chứ Lâm ta, không phải Lâm Tây nữa. Lâm ta. Không đâu. Trời ơi. Con hai có giải là bác hả? Đứng từ đây là đứng từ đây. Không bay được. Không ăn luôn rồi. Quậy. Trên Trần ơi có đây nào. Shit chứ. Đặng Văn Lâm ơi có lên. What? Nó sụp đăng quá. Người thiệt của đá tiếp theo là Sơn Trường. Có lên. Làm tiếp cái nữa là dừng nước luôn rồi. Về nước đi. Trời ơi, chết quá. Ê, đâu ơi, cô lên. Nó ăn lực tâm lý rồi, không vào đâu. Không vào. Quá đặc công. Sét vào đi về đường đi. Nhìn nước đi. Việt Nam không một quả đi ở đây. Cái đây là giàu, cái đây. Nó gắng quả cuối cùng nữa thôi. Cái đây là giàu là đúng không? Chưa đánh sao rồi. Cái đây là giàu là. Vâng. Trời ơi. Nó nhẹ quá. Có bài đâu mới lên đường nữa. Cây đâu. Nó giận nha. Hoàng quá. Mấy cái đó từ nào là đi nước luôn á. Đi vòng cuối cùng cố lên. Ăn thôi.
chỉ một cú sút nữa thôi. Mình áp lực cũng còn thua một cái mà. Rồi chó rồi. Chó rồi. Không bao. Mua lửa rồi. Mua cho con vô. Múa là nhìn hài. Và quả cuối cùng đấy, hy vọng quả cuối cùng rồi. Bùi Tiến Dũng đồng lại là năm ngoái đó. Dũng ơi, Bùi Tiến Dũng. Quá tuyệt vời. Nhật Bản cũng về nước thôi.